Chỉ trong một đêm, cả vùng biển Trường Sa sáng rực như ban ngày. Lửa, khói và những tiếng nổ dội vang lên tận trời. Một vụ va chạm tưởng chỉ là sự cố kỹ thuật, nhưng lại kéo theo hàng loạt phản ứng dây chuyền khiến cả khu vực chấn động. Video hôm nay sẽ đưa chúng ta trở lại khoảnh khắc nghẹt thở ấy, nơi từng giây, từng phút, con người phải chọn giữa sống và chết, giữa mệnh lệnh và lòng nhân đạo. Chúng ta sẽ cùng nghe lại tiếng động cơ rung trong đêm, ánh đèn trực thăng quét trên mặt biển và cả những lời cuối cùng vang lên trong bộ đàm. Nếu bạn quan tâm những video quân sự kịch tính nhưng đầy tình người như thế này, hãy bấm thích, đăng ký kênh và cùng tôi đi hết hành trình hôm nay để hiểu rằng giữa bão tố, thứ còn lại không chỉ là khói lửa mà là trái tim con người. Giờ thì vào diễn biến chính thôi nào. 3 giờ 3 phút sáng, mặt biển Đông gần quần đảo Trường Sa phủ một lớp sương mỏng như khói. Không có sóng lớn, chỉ những đợt gió nhẹ cấp 2 thổi qua làm mặt nước gợn nhẹ. Tàu sân bay VN Command, biểu tượng Hải lực Việt Nam, đang tuần tra ở chế độ yên lặng vô tuyến, cách đảo Trường Sa lớn khoảng 45 hải lý về hướng đông nam. Tốc độ di chuyển 8 hải lý một giờ, mọi hệ thống hoạt động ổn định. Trên bung, ánh đèn điều hướng màu xanh lam chiếu xuống lớp thép ẩm. Từng giọt sương rơi tí tách, hòa với tiếng kim loại vọng lên từ tầng máy. Thủy thủ trực đêm đi chậm, mỗi bước chân như dội lại trong khoảng không trống rỗng. Tiếng gió luồn qua dây neo nghe mảnh như tiếng thép rít. Giữa khung cảnh ấy, biển yên đến mức người ta có thể nghe rõ tiếng tim mình. Trong phòng chỉ huy trung tâm, hàng chục màn hình radar phát ánh sáng xanh dịu. Đại tá Lê Minh Quân, chỉ huy trưởng tàu, ngồi bất động trước bảng điều khiển chính. Chỉ số tầm quét hiện ổn định ở 400 km, không tín hiệu lạ. Sóng radar phản xạ đều, không có nhiễu. Trên màn hình lớn, bức hải đồ hiển thị toàn khu vực Trường Sa. Bao quanh chỉ là những khoảng trống xanh thẳm. Sĩ quan trực báo cáo giọng đều đều rằng không có tàu dân sự hay tín hiệu thương mại trong phạm vi 50 hải lý. Một thông tin đáng mừng, nhưng lại khiến căn phòng nặng nề hơn. Quân khẽ gật đầu, mắt vẫn không rời màn hình. Trong thâm tâm ông, sự yên tĩnh kéo dài quá lâu luôn là điểm báo bất thường. Ông hiểu rằng trên biển mọi thứ có thể đổi hướng chỉ trong 1 phút. 3 giờ 8 phút, radar quay vòng lần thứ 13. Kim quét xoay đều phát ra âm thanh rít nhỏ, hòa cùng tiếng gió lùa qua anten. Kỹ thuật viên chỉnh lại góc phản xạ, biên độ dao động vẫn trong giới hạn an toàn. Hệ thống định vị báo độ sâu nước 2.600m, dòng chảy ổn định, nhiệt độ nước biển 26 độ. Mọi con số đều hoàn hảo, nhưng chính sự hoàn hảo ấy khiến đại tá Quân thấy lạnh sống lưng. Trên bung chỉ huy, đồng hồ điện tử điểm từng giây chậm chạp. Ngoài cửa kính, ánh sáng từ dãy đèn biên soi mờ lên mặt nước. Không có một tia chớp nào ở chân trời, không tiếng động cơ nào ngoài âm thanh trầm đều của tua bin chính. Tàu di chuyển như lướt trong bóng tối. Quân ngẩng lên, nhìn qua lớp kính dày, chỉ thấy một khoảng trời đen đặc, phản chiếu lác đác vài chấm sáng từ sao mờ. Ông khẽ nói với sĩ quan phụ trách radar, giữ tần số quét liên tục, đừng để trôi một vòng. 3 giờ 12 phút, từ khoang radar, ánh sáng trên màn hình khẽ nhấp nháy. Sĩ quan trực trẻ tuổi ngẩng lên, chau mày. Một gợn sáng nhỏ hiện ở rìa góc tây nam của bản đồ, rất yếu, chỉ bằng 1/10 cường độ phản xạ của tàu dân sự. Anh phóng to khung tín hiệu, kiểm tra lại tần số sóng, dữ liệu ổn định, không có dấu hiệu nhiễu điện tử. Anh lập tức gọi qua bộ đàm nội bộ. Đại tá Quân tiến lại, mắt dán vào màn hình radar đang phát ánh sáng xanh lờ. Tín hiệu lạ di chuyển chậm, hướng về đông bắc, vận tốc 32 hải lý một giờ, không có mã nhận dạng tự động. Ông nheo mắt, yêu cầu xác nhận lần 2 bằng radar phụ. Hai hệ thống cho cùng một kết quả. Bên ngoài, gió biển đột ngột đổi hướng, tiếng cột anten rung nhẹ, gió thổi qua dây cáp, tạo thành âm thanh trầm thấp như tiếng cảnh báo xa xăm. Quân nhìn đồng hồ, kim dây chỉ 3 giờ 014 phút. Ông không nói gì thêm, chỉ đứng lặng trước màn hình radar. Trong vùng biển tưởng chừng yên bình ấy, một chấm sáng nhỏ vừa xuất hiện, và không ai biết nó sẽ mang theo điều gì. 3 giờ 14 phút, cái chấm sáng trên màn hình không còn nhỏ nữa. Nó lớn dần, di chuyển thẳng hướng về VN Command với vận tốc 34 hải lý một giờ. Trực radar báo động, tiếng radio cộc lốc vang lên trong phòng chỉ huy. Lệnh đầu tiên phát đi, tăng chế độ cảnh giới. 3 giờ 16 phút, hệ thống phát tín hiệu liên lạc quốc tế bằng tiếng Anh và tiếng Việt. Thông điệp rõ ràng, quay về ngay lập tức, không có phản hồi. Thay vào đó, một giải nhiễu xuất hiện trên băng tần. Tiếng nhiễu kéo dài, máy ghi âm tự động lưu lại 23 giây nhiễu liên tiếp. 3 giờ 18 phút, camera hồng ngoại phía mũi tàu khóa mục tiêu. Trên màn hình nhiệt, một khối đen lớn hiện ra. Hình hài giống một khu trục hạm hiện đại. Định danh sơ bộ bằng mắt thường và dữ liệu quét là lớp 52D của hạm đội Nam Hải. Khoảng cách còn 12 hải lý và đang rút nhanh. Tốc độ tăng từ 34 lên 42 hải lý một giờ chỉ trong 90 giây. 3 giờ 19 phút, cảnh báo va chạm kích hoạt. Hệ thống tự động bật đèn đỏ, còi báo động rền vang.
Các đội kỹ thuật khóa van, đóng ngăn khoang, triển khai bơm hút nước. Lệnh sơ tán không gấp nhưng dứt khoát. Tiếng bước chân nện trên sàn thép. Giọng đại tá Quân qua bộ đàm ngắn gọn. Không nổ súng trước. Giữ tính mệnh. 3 giờ 20 phút. Tín hiệu radar phụ xác nhận hướng va chạm. Góc tiếp xúc 19 độ so với mũi tàu. Vật thể đối đầu giữ nguyên hướng, không chuyển hướng né tránh. Lệnh truyền xuống. Bật hệ thống chống va chạm thủ công, thanh chắn cơ khí và hệ thống thủy lực vận hành. Thiết bị trợ lực rung mạnh. 3 giờ 21 phút. Khoảng cách chênh còn 6 hải lý. Chùm sáng chiếu ngang qua mặt biển. Ánh sáng trắng cắt qua như lưỡi dao. Nó dội vào bung VN Command. Máy quay hồng ngoại ghi lại hình ảnh tia sáng phản xạ. Đối phương vẫn tăng tốc. 3 giờ 22. Tiếng va chạm đầu tiên. Một cú đập mạnh như một quả búa thép bổ vào thân tàu. Tiếng kim loại giòn vỡ. Tiếng nổ nhỏ từ khoang động cơ phụ. Cảm biến gia tốc báo một lực ngang tương đương 1,80 g. Hệ thống cân bằng tự động cảnh báo. VN Command nghiêng 6 độ về mạn trái trong vòng 12 giây. 3 giờ 23. Cú va thứ hai. Mạnh hơn. Một mảnh giáp thép dài 21 m bị xé rời khỏi thành tàu. Hệ thống chữa cháy tự động phá ống dẫn bị vỡ. Phun halon cục bộ. Khói đen trào lên từ khoang 3. Tiếng la hét, tiếng còi báo cháy xen kẽ. Các đội cứu hộ lao vào hành lang. 3 giờ 24 phút. Camera an ninh ghi lại. Khoảnh khắc đối phương nghiêng mũi, đập mạnh vào hông VN Command, rồi trượt dọc theo thân. Trong 7 giây đó, cảnh tượng như phim hành động. Tia lửa bắn tung. Một cột nước cao 12 m văng lên khi cả hai thân tàu chạm nhau. 3 giờ 24 phút. Hệ thống điện chính của VN Command mất điện đột ngột. Đèn báo đỏ nhấp liên tục. Liên lạc vệ tinh chập chờn. Tín hiệu cuối cùng trước khi mất liên lạc là lời báo động ngắn gọn. Mayday VN Command bị va chạm, khoang máy cháy, yêu cầu cứu nạn khẩn cấp. 3 giờ 26 phút. Trên bung, thủy thủ triển khai xuồng cứu sinh. Số lượng người bị thương tạm thời thống kê sơ bộ 12 người, trong đó 2 người bị thương nặng ở ngực và đầu. Các đội làm nhiệm vụ tốc hành hạ xuồng, kéo nạn nhân, chèn chặt van chống tràn. Trong phòng, chỉ huy, đại tá Quân nhận báo cáo hình ảnh từ vệ tinh liên kết, góc va chạm, vận tốc tiếp xúc, cường độ lực đều chỉ ra hành động có chủ ý. Trên sóng liên lạc của khu vực có một thông điệp ngắn bằng tiếng Anh được chặn ghi. Lời nói lạnh băng, tuyên bố rằng đây là mót canh bào. Chỉ trong 7 giây, một vùng biển yên lặng biến thành địa ngục thép. Cảnh báo đỏ vẫn sáng trên bảng điều khiển. Trước mắt mọi người là xác suất cao rằng đây không phải tai nạn. Các thủ tục pháp y hải quân và thu thập chứng cứ được lệnh khẩn trương chuẩn bị. 3 giờ 27 phút. Khói dày đặc lan khắp khoang máy. Chuông báo cháy gắt liên hồi. Đại tá Lê Minh Quân ra lệnh ngắn gọn qua bộ đàm. Cứu người trước, không phản pháo. Các đội kỹ thuật lập tức tách nhiệm vụ. Nhóm 1 dập lửa khoang máy. Nhóm 2 cô lập nguồn điện. Nhóm 3 hỗ trợ y tế. Nhiệt độ trong khoang cháy lên tới 480 độ. Áp suất tăng vượt ngưỡng an toàn 10%. Bình cứu hỏa cô 2 được kích hoạt thủ công. Hơi trắng dày đặc phủ kín hành lang. Thủy thủ đeo mặt nạ dưỡng khí di chuyển từng bước trong khói dầu và lửa đỏ. Trên bung, nhóm cứu hộ hạ xuồng sinh tồn. Sóng cao gần 2 mét, nhưng không ai chần chừ. Dây kéo rít mạnh, xuồng lao xuống mặt nước. Một nhóm thủy thủ bị bỏng, được chuyển ra ngoài trước. Người chỉ huy y tế báo nhanh, 23 người bị thương, 7 người nguy kịch. Mệnh lệnh từ phòng chỉ huy truyền qua, không để ai bị kẹt. Ưu tiên sinh mạng. Trong phòng radar, hệ thống ghi hình vẫn hoạt động bằng nguồn dự phòng. Các kỹ sư tải toàn bộ dữ liệu lên vệ tinh. Gói dữ liệu gồm góc va, tốc độ và thời điểm va chạm. Ở góc màn hình, đồ thị dao động thân tàu hiển thị đỉnh xung lực chạm mức cực đại trong 7 giây. Tất cả bằng chứng đều được lưu giữ để báo cáo về sở chỉ huy. 3 giờ 32 phút. Áp suất khoang máy vượt giới hạn chịu đựng. Một phần vỏ thép bị rạn. Đại tá Quân giữ giọng trầm, không run, giữ vững nhịp, không hoảng, cứu người trước. Giọng ông khàn đặc vì khói, nhưng từng mệnh lệnh vẫn vang rõ. Từ đảo Trường Sa lớn, 2, trực thăng Khai 119 được điều động cất cánh. Thời gian đến mục tiêu dự kiến 27 phút. Họ mang theo đội y tế và 6 phao sáng thả quanh khu vực cháy. Trên bầu trời, ánh sáng từ pháo hiệu cứu hộ phản chiếu xuống mặt biển đen ngòm, tạo thành những vệt đỏ như máu. 3 giờ 38 phút. Mực nước trong khoang tăng nhanh. Hệ thống bơm tự động không kịp xả. Góc nghiêng tàu đạt 9 độ, rồi 12. Sàn bung trơn trượt. Một sĩ quan ngã xuống, được đồng đội kéo dậy. Cả con tàu rung lên khi nước tràn qua vách ngăn số 2. Đại tá Quân yêu cầu truyền tín hiệu cuối. VN Command bị mất ổn định, chuẩn bị rút toàn bộ thủy thủ đoàn. Đèn tín hiệu khẩn cấp bật sáng. Tiếng còi dài vang lên, kéo theo tiếng máy phụ ngừng hoạt động. Toàn bộ hệ thống chính thức rời vào trạng thái giới hạn. 3 giờ 45 phút. Các xuồng cứu sinh tách khỏi thân tàu. Từng nhóm thủy thủ nhảy xuống biển, mang theo thiết bị ghi nhận hành trình. Dưới ánh đèn đỏ nhạt, mặt nước loang dầu phản chiếu ánh lửa từ khoang cháy. Khói phủ kín mạn tàu, mùi kim loại và dầu cháy hòa lẫn trong gió. Trên bung,
Đại tá Quân là người rời tàu cuối cùng. Ông đứng ở mũi, nhìn ngọn cờ đỏ sao vàng vẫn tung bay trong khói. Lúc thân tàu nghiêng hẳn về mạn trái, ông chào một lần cuối rồi bước xuống xuồng. Đèn tín hiệu trên cột buồm nhấp nháy lần cuối cùng trước khi chìm hẳn. Khi mặt trời ló lên từ đường chân trời, thân tàu VN Comment biến mất trong biển lửa và khói đen. Trên mặt nước, những mảnh kim loại còn nóng đỏ vẫn trôi dạt. Giữa khung cảnh hỗn loạn ấy, lá quốc kỳ Việt Nam vẫn tung bay giữa khói, như lời thề rằng con tàu có thể chìm, nhưng danh dự không bao giờ mất. 4 giờ sáng, khói từ khu vực Trường Sa vẫn bốc cao hàng trăm mét. Dưới mặt biển, tàu VN Comment đã mất hoàn toàn liên lạc. Trong làn sóng dày đặc dầu và lửa, các xuồng cứu sinh Việt Nam gom lại thành đội hình tìm kiếm. Radio nội bộ vang lên ngắt quãng. Đội 3 tiếp cận khu vực mạn trái, ưu tiên cứu người còn tín hiệu sinh học. Âm thanh rè nhiễu, tiếng sóng chen tiếng thở gấp. Cùng lúc đó, cách đó 8.000 km, tại Lầu Năm Góc, một phòng họp sáng đèn. Trên màn hình trung tâm là ảnh chụp từ vệ tinh quân sự Lockheed KH-12, hiển thị vùng cháy đỏ rực giữa Biển Đông. Một sĩ quan tình báo Mỹ chỉ vào tọa độ trên bản đồ. Giọng ông khàn: "This was deliberate." Đây là hành động có chú ý. Không ai đáp lại. Chỉ có tiếng bút ký và tiếng quạt tản nhiệt của hệ thống máy chủ. Tại Sở Chỉ huy Hải quân vùng 4, Việt Nam, trung tâm điều hành chuyển sang chế độ khẩn cấp cấp độ 3. Dữ liệu từ radar mặt đất, vệ tinh và UAV được hợp nhất trong vòng 7 phút. Trên bản đồ điện tử, một khoảng trống trắng xuất hiện, vị trí tàu sân bay chìm. Các chỉ huy ra lệnh lập vòng bảo vệ bán kính 50 hải lý. Mọi tàu dân sự bị buộc rời khu vực. 4 giờ 20 phút, phía Mỹ truyền thông tin tới các đồng minh trong khu vực. Một đường dây liên lạc mã hóa kết nối Washington, Tokyo, Manila được mở. Báo cáo xác nhận tín hiệu từ khu trục hạm Trung Quốc đã tắt hoàn toàn trước thời điểm va chạm. Hệ thống vệ tinh SBI-RA ghi nhận tín hiệu điện từ mạnh bất thường kéo dài 12 giây, trùng thời điểm thân tàu Việt Nam bị đâm. Trên biển, những trực thăng cứu hộ đầu tiên của Việt Nam chạm tới hiện trường. Dưới ánh sáng đèn pha, mặt nước đen đặc, loang dầu, lác đác mảnh kim loại vẫn bốc khói. Một kỹ sư radio hét lên qua bộ đàm, xác định được 4 tín hiệu sống đang tiếp cận. Tiếng động cơ trực thăng hòa với tiếng sóng như cưa vào màn đêm. Ở trung tâm điều phối, tín hiệu cứu hộ được đánh dấu bằng 4 chấm xanh trên bản đồ. 4 giờ 38 phút, bản báo cáo đầu tiên từ Việt Nam được gửi lên Bộ Tổng tham mưu, xác nhận vụ va chạm nghi ngờ là hành động có tính toán. Lệnh phong tỏa toàn bộ tần số dân sự quanh khu vực được ban hành. Các tàu hộ vệ Gepard và Sigma lập tuyến bảo vệ. Sóng radio chiến thuật vang đều, duy trì đội hình, không khai hỏa, chuẩn bị đối phó nếu bị khiêu khích. Ở Washington, thông tin được mã hóa và chuyển đến nhóm tác chiến hạm đội 7 đang neo tại Subic Bay, Philippines. Trong vòng 5 phút, nhóm kỹ thuật Mỹ gửi lại hình ảnh từ vệ tinh quỹ đạo thấp, cho thấy một cuồng nhiệt khổng lồ ở khu vực tọa độ 8,45 độ Bắc, 111,35 độ Đông. Bản đồ hồng ngoại hiển thị 2 tàu Trung Quốc di chuyển ra khỏi khu vực với tốc độ cao. 4 giờ 50 phút. Một thông cáo khẩn được soạn thảo trong phòng họp Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ. Nội dung: yêu cầu các bên kiềm chế, Mỹ sẵn sàng hỗ trợ nhân đạo và giám sát khu vực Biển Đông. Câu cuối cùng được thêm vào theo lệnh trực tiếp của Bộ trưởng Quốc phòng: We will not ignore this incident. Trở lại Trường Sa, khói vẫn chưa tàn. Một phi công Việt Nam báo qua radio đã cứu thêm 8 người. Họ yếu nhưng còn sống. Phía xa, mặt trời bắt đầu lên, ánh sáng mờ chiếu lên vùng biển còn nghi ngút khói. Trong khi đó, ở bên kia bán cầu, những màn hình chiến lược tại Lầu Năm Góc vẫn hiển thị dòng dữ liệu không ngừng chảy, tọa độ, thời gian, tín hiệu nhiệt và một dòng chú thích lạnh lùng: Incident ongoing, awaiting confirmation. Trên biển đang cháy, trong phòng họp đang sáng đèn. Cả thế giới bắt đầu theo dõi vùng biển này từng phút, từng giây. 5 giờ 12 phút sáng, khu vực biển Nam Trường Sa bao phủ bởi khói và sóng. Phía dưới mặt nước, các thiết bị sonar vẫn hoạt động ở tần số thấp 12 kHz, quét liên tục bán kính 80 hải lý. Dưới lòng biển sâu 2.800 m, bóng tối đặc quánh như lớp thép. Không một tiếng người, chỉ có âm vang đều đặn của sonar phản xạ, từng tiếng ping vọng ra rồi mất hút trong nước lạnh. Trên màn hình chỉ huy của tàu hộ vệ Gepard 12, hàng chục chấm sáng di chuyển chậm. Đại tá Nguyễn Văn Định ra lệnh: giữ độ sâu sonar 300 m, không khóa mục tiêu, chỉ giám sát. Giọng ông bình tĩnh, từng chữ đều mang trọng lượng của mệnh lệnh. Dưới thân tàu, 12 phao sonar tự động được thả xuống, tạo thành mạng lưới tam giác liên kết bằng tín hiệu vô tuyến. Chúng phát ánh sáng xanh lam mờ ảo, trôi lơ lửng giữa dòng nước lạnh. Mỗi phao cách nhau 1 km, giữ độ sâu ổn định bằng cảm biến áp suất và định vị bằng la bàn từ. Mạng sonar kết hợp với radar mặt nước và UAV tầm cao tạo nên bức tường âm, lớp giám sát 3 chiều bao quanh hiện trường chìm của tàu sân bay VN Comment. Hệ thống trí tuệ nhân tạo Aegis VN tích hợp các luồng dữ liệu, tái hiện mô hình chuyển động dưới nước trong thời gian thực. Trên màn hình,
Bản đồ 3 chiều hiện ra, lòng biển gợn lên những đường cong nhiệt, mật độ dòng chảy được hiển thị bằng dải màu đỏ, vàng, lam. 5 giờ 20 phút, tín hiệu bất thường xuất hiện. Một vệt dao động âm thanh ở độ sâu 320 m, di chuyển theo hướng Tây Bắc, vận tốc 16 hải lý mỗi giờ. Hệ thống định danh tự động xác định đây không phải dòng chảy tự nhiên, mà là vật thể cơ khí khả năng cao, là tàu ngầm tấn công. Một sĩ quan sonar cúi thấp người, tai áp sát bộ nghe âm. Tiếng động cơ trầm và đều, nhịp vòng tua ổn định ở 78 chu kỳ mỗi phút. Đó là tiếng máy nén của tàu ngầm lớp Yuan 39Á. Lệnh được phát đi, kích hoạt chế độ ẩn phản xạ, tắt toàn bộ đèn điều hướng. Cả con tàu rơi vào bóng tối, chỉ còn ánh sáng mờ từ màn hình sonar phản chiếu lên gương mặt những người lính. Trong phòng điều khiển, kim đo độ nghiêng thân tàu dao động nhẹ 3 độ. Hệ thống cân bằng tự động hiệu chỉnh liên tục để giữ trạng thái ổn định trong sóng. 5 giờ 25 phút, đội đặc nhiệm người nhái biển sâu được triển khai. 4 người lặn xuống bằng thiết bị thở tuần hoàn kín, tránh tạo bọt khí. Mỗi người mang theo một camera áp lực và cảm biến từ trường. Nhiệm vụ của họ, tiếp cận xác tàu VN Command, xác định vết va chạm và thu thập dữ liệu. Họ trượt dần xuống độ sâu 300 m. Ánh sáng từ đèn đeo chắn hắt thành những luồng nhỏ mờ nhạt. Giữa màn nước đen, thân tàu khổng lồ hiện ra lờ mờ như bóng ma. Một mảng giáp bên trái bị xé rách, dài 20 m, dày 6 phân. Các rãnh cắt gọn và thẳng, như bị đâm bằng đầu tàu, có đầu gia cường. Người nhái quay camera ghi lại toàn bộ. Nhiệt độ bề mặt thép được đo là 68 độ, chứng tỏ va chạm sinh nhiệt cực lớn. Một dòng điện nhẹ vẫn lan quanh khu vực, do hệ thống pin phụ chưa xả hết năng lượng. Trên mặt nước, các robot lặn tự động UV-5 được kích hoạt. Mỗi robot dài 1m8, di chuyển bằng động cơ điện cánh xoáy, tốc độ 12 hải lý một giờ. Chúng quét vùng đáy bằng tia sonar chủ động và laser xanh. Mỗi 30 giây, chúng gửi dữ liệu về trung tâm bằng sóng tần số thấp 4 GHz. Hình ảnh tái tạo hiện lên sắc nét. Những mảnh thép cong vênh, đường gãy chạy dài như vết sẹo. Một trong các robot ghi lại hình dạng trơn nhẵn bất thường, có thể là phần mũi của vật thể đã va chạm. Đại tá Định nhìn màn hình 3 chiều, trầm giọng, khóa tọa độ, đánh dấu khu vực nghi ngờ, không truy đuổi. Ông biết mọi hành động bây giờ phải chính xác đến từng giây. Trong chiến tranh hiện đại, sai lệch 1 độ cũng có thể đổi bằng mạng sống. Trên bùng, âm thanh kim loại va nhẹ vào nhau khi các phao sonar được thu hồi tạm thời để giảm nhiễu. Dưới biển, robot vẫn lặng lẽ di chuyển. Tiếng chân vịt của chúng vang mảnh như tiếng thì thầm trong đêm. Ở độ sâu đó, con người không thể dựa vào bản năng, chỉ có số liệu, áp suất và kỷ luật mới giữ được sinh mạng. 5 giờ 50 phút, dữ liệu tổng hợp hiển thị rõ toàn cảnh. 3 vết rách thân tàu, hướng va chạm góc 18 độ, vận tốc đối phương khi tiếp xúc 42 hải lý mỗi giờ. Mọi thông tin đều khớp với phán đoán ban đầu. Cú đâm không phải tai nạn. Ở trung tâm chỉ huy, tiếng báo tín hiệu vang lên ngắn gọn. Dữ liệu xác nhận hoàn tất. Trong bóng tối lòng biển, ánh sáng từ những đèn cảm biến vẫn lấp lánh như sao. Mỗi tia sáng nhỏ ấy là một phần trong bức tranh lớn của trí tuệ và kỷ luật Việt Nam. Những con người đang thầm lặng chiến đấu để bảo vệ sự thật. Từng mét nước, từng dòng dữ liệu, giữa lòng đại dương lạnh lẽo. 6 giờ chiều, trung tâm chỉ huy trên tàu và phòng chiến tranh điện tử trên đảo chuyển sang chế độ tấn công chủ động. Trên bàn điều khiển, hàng chục đồ thị nhấp nháy. Mỗi đường sóng là một mục tiêu cần vô hiệu hóa. Lệnh phát đi ngắn gọn và lạnh lùng. Kích hoạt toàn bộ biện pháp gây nhiễu. Triển khai mồi giả và chuẩn bị xung MP cục bộ. Đầu tiên là gây nhiễu chủ động. Hệ thống ECM của lực lượng Việt Nam đồng loạt bật ở 2 băng tần S và X. Công suất phát tổng hợp đạt 1-2 MW. Sóng nhiễu phủ bán kính 120 km. Làm giảm độ nhạy radar đối phương tới 87% trong vòng 45 giây đầu. Các trạm gây nhiễu theo cơ chế phát sóng ngắt quãng và nhảy tần số, khiến radar đối phương chỉ thấy một biển phản xạ giả. Hàng trăm mục ảo xuất hiện trên màn hình kẻ thù. Đồng thời, hệ thống DRFM phát lại tín hiệu radar làm giả vị trí hàng chục tàu ảo. 12 chùm phản xạ giả được tạo, mỗi chùm mô phỏng một đội hình gồm 5 đến 10 tàu, phân tán trong một vùng rộng 60 km². Những mục ảo này không chỉ đánh lừa radar mặt nước, mà còn gây nhiễu cho hệ thống điều khiển vũ khí dẫn bằng radar chủ động. Trong vòng 10 phút, đối phương báo cáo mất phương hướng cảm nhận chiến trường. Kế tiếp là mồi gây nhiễu nhiệt và mồi dẫn quang. Hàng loạt UAV mồi được phóng lên, tỏa khói trắng và tạo tín hiệu hồng ngoại giả. Một cụm mồi nhiệt tạo nhiệt độ tương đương một con tàu nhỏ, thu hút hệ thống hồng ngoại đối phương. Các hệ thống vũ khí phòng không mục tiêu vào các mồi này, để lại khoảng trống sinh tồn cho lực lượng thật. Trong 48 phút đầu, hơn 70% tên lửa dẫn quỹ đạo bị đánh lừa bởi mồi nhiệt và chaff. Đợt cuối cùng là xung MAP cục bộ. 2 thiết bị phát xung được triển khai từ tàu tàng hình lớp Sigma và một trạm bờ trên đảo. Xung điện tử có phạm vi hiệu quả 40 km,
Thời lượng xung ngắn dưới 1/1000 giây nhưng đủ gây mất kết nối tạm thời cho các hệ thống điện tử chưa được che chắn. Kết quả là một vùng radar lớn bị tối hơn 90% trong khoảng thời gian từ 9 đến 12 giây, đủ để các đơn vị mặt nước và trên không của ta tái bố trí. Toàn bộ chiến dịch điện tử được điều phối bởi hệ thống xử lý dữ liệu thời gian thực, AI phân tích mẫu phản xạ, so sánh với thư viện, hơn 4 triệu mẫu đặc trưng của các loại tàu và cảm biến. Khi một mục lạ xuất hiện, hệ thống tự động phân lớp và đưa ra kịch bản tác động phù hợp, con người đưa lệnh cuối cùng. Nhưng quyết định ban đầu phần lớn dựa trên các thuật toán phân tích. Hậu quả tức thì trên bản đồ tác chiến là rõ rệt. Các chấm đỏ trên màn hình đối phương biến thành những đốm mù. Hệ thống dẫn bắn mất khóa, tên lửa mất mục tiêu bay lệch. Trong vài phút, lợi thế tình báo chuyển sang phía ta. Nhưng người chỉ huy biết rõ, đây chỉ là bước đầu. Các biện pháp điện tử làm giảm nguy cơ trong ngắn hạn, nhưng không thay thế cho quyết tâm và kỷ luật của con người. Trong phòng chỉ huy, đại tá nói một câu mà mọi người thuộc lòng. Trong chiến tranh hiện đại, ai kiểm soát sóng, người đó nắm quyền sinh sát. Câu nói vang lên giữa âm thanh của quạt tản nhiệt và tiếng click của bàn phím, nhắc mọi người rằng, trên mặt trận vô hình này, tốc độ xử lý thông tin và độ chính xác là sinh tồn. 6 giờ 42 phút, trời như nổ tung. Một đội hình 8 máy bay đối phương lao vào vùng trời Trường Sa. Họ mang theo 2 chiếc H-6K và 6 J-16, tốc độ gần 900 km/h. Cảnh báo tầm cao bật đỏ. 4 chiếc Su-30 Khai và 2 Su-35 của không quân Việt Nam cất cánh trong vòng 7 phút. Độ cao nhanh chóng đạt 6,50 m. Phi công khóa mục tiêu. Giao tiếp bằng giọng khô. Bắt mục tiêu. Tiếp cận. Người chỉ huy trên mặt đất chỉ thị phân vùng tác chiến. 2 cặp đánh chặn. 1 cặp bám đuổi hỗ trợ. Không khí nặng. Radar quét. Một màn hình hiển thị 6 chấm đỏ. 2 J-16 tách đội hình, lao theo phương thẳng. Áp lực căng tới mức có thể cắt không khí. Một quả tên lửa tầm trung PL-15 được phóng từ J-16 đối phương. Tín hiệu báo đỏ trên bảng điều khiển. Su-30 số 2 thực hiện quỹ đạo quét thấp. Phi công bật chế độ gây nhiễu tích hợp và lao vào góc mù đối phương. 2 quả R-77 được phóng từ Su-35. Ánh sáng trắng trên trời. Tiếng nổ đứt đoạn. Một J-16 cháy rực. Vết lửa kéo dài như lưỡi kiếm. Mảnh vỡ rơi xuống biển. Cả đội yên lặng nín thở. Không chỉ trên không, dưới mặt nước, 2 quả ngư lôi S-615 được phóng từ tàu hộ vệ, đánh vào hướng nghi ngờ tàu ngầm đối phương. Một vụ nổ ngầm làm mặt nước dồn sóng cao 10 mét. Sóng xô vào mạn tàu hộ vệ, cầu vụ chấn động. Trận đấu diễn ra theo tiết tấu điện tử. UAV trinh sát gửi về hình ảnh trực tuyến. Hệ thống AI phân tích tín hiệu, đưa ra mách nước mỗi giây. Các phi công nghe lệnh qua tai nghe. Pháo chặn, tránh mồi nhiệt, quàng chaff. Câu lệnh ngắn, dứt khoát. 4 quả từ phía Việt Nam trúng mục tiêu mặt nước. Một tàu hộ tống đối phương mất khả năng cơ động. Trên biển bốc lên cột khói đen. Một khoang nổ lớn khiến 2 tàu nhỏ lao về phía mạn trái. Tin vắn báo về, 3 tàu đối phương hư hại nặng. Trên cao, một Su-35 đối phương tiếp cận ở góc áp sát. Phi công Việt Nam thực hiện đánh tránh bằng quỹ đạo xoáy. Một quả R-77 đối phương lao tới, máy bay bật đèn flares. Tên lửa bay qua, trượt qua đuôi máy bay, nổ tung trên biển. Tim người đứng chỉ huy như ngừng một nhịp. Khoảnh khắc hy sinh đến rất nhanh. Một chiếc Su-30 Mk bị trúng mảnh văng, mất áp suất buồng lái. Phi công truyền lời cuối, eject, eject. Anh bật kế phóng, lao khỏi máy bay. Máy bay bốc cháy, rơi xuống biển. Đồng đội vội lao vào khu vực. Phóng, xuồng cứu hộ. Cảnh tượng đau lòng nhưng không hề vô nghĩa. Anh hy sinh để kéo giãn thời gian cho đội hình rút lui, để những người khác có cơ hội trở về. Đó là hy sinh, là vinh quang. Trong vòng 20 phút cao trào, hơn 20 quả đạn đối không được phóng. Hơn 10 mục tiêu bị khóa và vô hiệu hóa. Theo báo cáo sơ bộ, phía đối phương mất một máy bay ném bom H-6K hư hại nặng, 2 J-16 bị bắn rơi, 3 tàu mặt nước chịu hư hại lớn. Phía ta mất một Su-30 Khai, một phi công hy sinh, 4 người bị thương. Những con số này sẽ được xác minh tiếp. Trận không chiến không còn là cuộc đấu tay đôi giữa phi công. Nó là cuộc đấu giữa hệ thống, radar, ECM, UAV, tên lửa và con người, hòa thành một nhịp điệu. Mỗi quyết định trong vài giây có thể thay đổi cục diện. Một giây chậm trễ, một giây sai nhịp, có thể là sinh tử. Khi khói bắt đầu vơi, các đội tuần tra tiếp tục càn quét. Máy bay trinh sát quay vòng, xác định vị trí rơi và cứu hộ. Trên bung tàu, người thân của những người vừa trở về ôm chặt nhau. Họ biết giá phải trả. Họ biết cái giá ấy có thể đổi bằng mạng sống. Đêm xuống, tiếng súng lắng, nhưng vinh quang vẫn đứng đó, in trên mặt biển đen. Một chiếc cờ nhỏ được thả trên xuồng cứu hộ. Những gì mất đi là điều người ta sẽ nhớ. Những gì còn lại là bài học cho ngày mai. 7 giờ 15 phút sáng, trên vùng trời Trường Sa, một bóng dáng lớn xuất hiện ở đường chân trời. Không phải máy bay tấn công, mà là biểu tượng quyền lực chiến lược. Nhóm tác chiến tàu sân bay của Hoa Kỳ đang di chuyển vào khu vực quan sát.
Khoảng cách ban đầu được giữ ở 120 hải lý. Thông điệp đầu tiên phát qua kênh ngoại giao quân sự. Any hostile action against Vietnamese vessels will be considered escalation. Trong vòng 20 phút, các vệ tinh quỹ đạo thấp của Liên minh Mỹ-Nhật-Úc chuyển chế độ theo dõi, hình ảnh hồng ngoại, tín hiệu radar và dữ liệu AIS được chia sẻ theo kênh liên minh. Một trạm điều phối ở Subic Bay gửi báo cáo thời gian thực tới Lầu Năm Góc. Dòng dữ liệu không ngừng, tọa độ va chạm, nhiệt độ nguồn cháy, dấu vết phản xạ radar lạ. Những số này trở thành cơ sở cho mọi động tác chính trị tiếp theo. Tại Washington, phiên họp khẩn của Hội đồng An ninh Quốc gia diễn ra. Tư lệnh hạm đội 7 cập nhật. Có bằng chứng cho thấy một tàu chiến nước ngoài có liên quan trực tiếp vào vụ va chạm. Bộ trưởng Quốc phòng yêu cầu soạn thảo tuyên bố, yêu cầu kiềm chế và đề nghị hỗ trợ nhân đạo. Một thông cáo được chuẩn bị gửi tới Bắc Kinh qua kênh ngoại giao mật. Stop any further aggressive movement. Lời lặp lạnh lùng, không khoan nhượng. Không phải là tuyên bố chiến tranh. Cách tiếp cận là cân bằng giữa răn đe và kiềm chế. Mỹ công bố sẽ duy trì lực lượng quan sát, hỗ trợ thông tin tình báo và sẵn sàng cung cấp hỗ trợ cứu hộ nếu Việt Nam yêu cầu. Đồng thời, các kênh ngoại giao được huy động để hạ nhiệt căng thẳng. Đại sứ quán các nước trong khu vực nhận công điện khẩn, mời họp khẩn cấp ASEAN. Trên mặt nước, sự hiện diện của nhóm tác chiến Mỹ làm thay đổi nhanh chóng bản đồ tác chiến. Tàu hải quân của một số quốc gia trong khu vực điều chỉnh hành trình để tránh can dự. Trực tiếp, các kênh truyền thông quốc tế truyền tải hình ảnh tàu cháy, người cứu hộ và thông điệp kêu gọi kiềm chế. Sự chú ý toàn cầu đổ dồn vào một vùng biển từng ít ai ngó tới. Ngoại giao bước vào thế chủ động. Các cuộc gọi kín giữa Bộ Ngoại giao Việt Nam và đối tác lớn bắt đầu. Việt Nam yêu cầu xác minh dữ liệu và đề nghị lập cơ chế điều tra liên quốc gia. Mỹ khuyến nghị sử dụng chứng cứ vệ tinh và dữ liệu sonar cho một cuộc điều tra minh bạch. Nhật Bản và Úc lên tiếng ủng hộ kêu gọi kiềm chế, đồng thời đề nghị cung cấp phái đoàn quan sát nhân đạo. Liên Hợp Quốc triệu tập phiên họp khẩn trong vòng 48 giờ. Đại diện nhiều nước bày tỏ quan ngại về nguy cơ lan rộng. Các nghị quyết tạm thời kêu gọi ngừng mọi hành động quân sự và ưu tiên cứu trợ nhân đạo. Trong khi đó, quỹ đạo ngoại giao tiếp tục huy động áp lực để buộc các bên cung cấp dữ liệu nguồn và đảm bảo an toàn cho lực lượng cứu hộ. Giọng cảnh báo lạnh lẽo xuất hiện nhiều lần trên các kênh chính thức. Bất kỳ hành động leo thang nào sẽ bị coi là động thái làm mất ổn định khu vực. Nhưng thông điệp nhấn mạnh song song là ưu tiên hiện tại là nhân đạo và minh bạch, không pháo kích nữa, không tấn công vào các mục tiêu cứu hộ. Đó là đường, biên giới đạo đức mà cộng đồng quốc tế đặt ra. Khi mặt trời lên cao, vùng biển quanh Trường Sa không còn chỉ là chiến trường, nó trở thành tâm điểm ngoại giao toàn cầu. Các quyết định trong giờ tới sẽ quyết định xem sự kiện này sẽ đi xuống con đường đối đầu hay bước sang một tiến trình điều tra đa phương. Trong mọi kịch bản, một điều rõ ràng, hiện nay thế giới đang đứng nhìn và từng động thái nhỏ có thể làm thay đổi cán cân an ninh khu vực. 7 giờ 45 phút sáng, mưa nhẹ rơi trên mặt biển Trường Sa. Khói dầu vẫn còn lẫn trong không khí, nhưng những chiếc trực thăng cứu hộ vẫn bay vòng. Ánh đèn vàng quét qua mặt nước đen, phản chiếu lên những mảnh kim loại trôi nổi. Trong khoang, bác sĩ quân y Việt Nam cúi thấp, tay run run giữ đường truyền cho một thủy thủ bị bỏng. Giọng anh khàn, nhỏ nhưng chắc, còn mạnh. Tiếp tục bơm dịch. Trên bung tàu cứu thương HQ902, tiếng động cơ hòa vào tiếng mưa. Các binh sĩ hải quân vẫn đang kéo từng người lên từ xuồng cứu sinh. Có người kiệt sức, có người bất tỉnh, có người vẫn cố nắm chặt phù hiệu trên ngực áo. Một bác sĩ trẻ cúi xuống, lau vội giọt nước trên mặt bệnh nhân, rồi nói khẽ: "Chúng ta còn sống, nghĩa là còn nhiệm vụ." Câu nói ấy, nhỏ thôi, nhưng ai cũng nghe rõ trong gió. 7 giờ 50 phút, một xuồng cứu hộ của Việt Nam phát hiện nhóm ngư dân trôi dạt. Khi kéo lên, họ mới nhận ra đó là ngư dân Trung Quốc, những người bị hất văng xuống biển sau vụ va chạm. Không có phân biệt, người lính Việt Nam đưa tay ra trước, kéo từng người lên. Một người bị thương nặng, máu loang trong nước. Y tá Việt Nam cởi áo khoác cứu hộ của mình, đắp lên người kia. Không lời nói, chỉ hành động. Trong khoảnh khắc đó, chiến tranh lùi lại, chỉ còn con người trước nhau. Bầu trời xám, sóng đánh nhẹ vào thân tàu, mang theo mùi muối và khói. Một phi công trực thăng báo qua radio: phao sáng đã được thả đủ, tầm nhìn 3 hải lý. Khu vực an toàn. Dưới mặt biển, những xuồng cứu sinh nhỏ kết thành vòng tròn. Mỗi ánh đèn báo hiệu chớp một lần là một sinh mạng được tìm thấy. 8 giờ 20 phút. Trong khu y tế dã chiến, 12 bác sĩ và kỹ thuật viên làm việc không ngừng. Máy đo tim kêu đều. Ánh sáng từ đèn halogen hắt xuống những khuôn mặt bám muối. Một bác sĩ lớn tuổi nói nhỏ với đồng nghiệp: "Không cần biết họ đến từ đâu, đã xuống biển thì đều là người cần cứu." Câu nói được ghi lại trong bản tin sau đó, trở thành biểu tượng cho tinh thần nhân đạo giữa khói lửa. Ngoài khơi, những con tàu cứu hộ Việt Nam tiếp tục rà soát khu vực rộng hơn 200 hải lý. UAV trinh sát bay thấp, ghi lại hình ảnh phao cứu sinh trôi nổi,
Tín hiệu yếu dần. Mỗi khi phát hiện được một chấm sáng, các binh sĩ lại hét lên qua bộ đàm. Phát hiện sinh tồn, hướng 217 độ, khoảng cách 600 mét. Tiếng reo nhỏ, nhưng vang dội giữa biển tĩnh. Gần trưa, mưa nặng hạt hơn. Trên bung tàu cứu thương, hàng chục người được quấn chăn giữ ấm. Một ngư dân Trung Quốc tỉnh lại, mắt mở to, nhìn quanh, rồi khẽ nói điều gì đó bằng tiếng bản xứ. Người phiên dịch trẻ đáp lại, anh đang an toàn. Anh ta khóc, không phải vì sợ, mà vì kinh ngạc. Trong một vùng biển nơi lửa tưng bùng, người ta vẫn cứu nhau. 8 giờ 55 phút, tàu cứu hộ HQ902 truyền thông điệp lên hệ thống chỉ huy. Công tác cứu người hoàn tất giai đoạn 1, không còn tín hiệu sinh học mới. Tiếng sóng đập vào thân tàu, tiếng gió rít qua anten và cả tiếng thở dài của những người đã làm hết sức. Họ nhìn ra mặt biển đen, nơi những chấm sáng phao cứu sinh dần tắt, như những ngôi sao rơi xuống lòng đại dương. Giữa khói, gió và mưa, hai lá cờ bay song song, một lá cờ đỏ sao vàng của Việt Nam và một lá cờ cứu hộ trắng mang biểu tượng nhân đạo. Gió thổi mạnh, hai lá cờ cuốn vào nhau, rồi tách ra, cùng tung bay trong bầu trời xám bạc. Hình ảnh ấy được ghi lại bởi vệ tinh trên cao không còn là cảnh chiến tranh, mà là minh chứng của lòng người. Bởi giữa biển lớn, trong khoảnh khắc sinh tử, không còn ranh giới quốc tịch, chỉ còn một lẽ duy nhất, cứu người, dù họ là ai. 9 giờ sáng, trên vùng biển Trường Sa, ánh bình minh cuối cùng cũng xuyên qua tầng mây dày. Bầu trời loang một màu xám nhạt, ánh sáng phản chiếu lên mặt nước đen sẫm sau đêm cháy nổ. Tín hiệu liên lạc đầu tiên được khôi phục. Giọng nói khàn đặc của sĩ quan thông tin vang lên qua bộ đàm. Trạm chỉ huy, đây là HQ902. Liên lạc trở lại. Tất cả đơn vị an toàn tương đối. Câu nói ngắn, nhưng ai nghe cũng thấy nghẹn. Tín hiệu radar dần ổn định. Các trạm ven bờ xác nhận hơn 75% khu vực đã an toàn. Dữ liệu cứu nạn cuối cùng được cập nhật. 248 người được cứu, trong đó có 22 người bị thương nặng và 7 người mất tích. Mọi con số đều được đọc chậm, như sợ làm vỡ đi sự yên lặng còn sót lại sau cơn bão, lửa. Trên bung tàu cứu thương, bác sĩ quân y tháo găng tay đã rách, mồ hôi lẫn nước biển chảy dài trên gò má. Một chiến sĩ trẻ ngồi gục bên lan can, áo rách, tay vẫn nắm chặt lá cờ nhỏ. Khi đồng đội hỏi sao không nghỉ, anh chỉ đáp khẽ, tàu còn chưa về, sao tôi nghỉ được. Giữa biển mênh mông, trong ánh sáng yếu ớt, những con người ấy vẫn đứng canh, như chưa tin là đêm qua đã qua thật rồi. 10 giờ, đội kỹ thuật lặn xuống xác tàu VN Command lần cuối để gắn thiết bị đánh dấu. Dưới đáy biển sâu 300 mét, ánh đèn vàng hắt lên thân thép lạnh, từng mảnh vỡ được quét, từng chi tiết được ghi lại. Con tàu đã hoàn toàn nằm yên, nhưng cột buồm nơi treo quốc kỳ vẫn còn nguyên vẹn. Lá cờ bị cháy xém, nhưng vẫn phấp phới trong dòng hải lưu, như một linh hồn chưa rời khỏi mặt biển. Trên cao, UAV giám sát vòng cuối cùng trước khi rút. Ống kính thu lại toàn cảnh vùng biển từng rực lửa, giờ chỉ còn khói mỏng và những vệt dầu trôi dạt. Một dải ánh sáng mờ loang dần theo đường chân trời, nơi mặt trời trồi lên, xóa dần những mảng đen đặc còn sót lại. Cảnh tượng ấy khiến tất cả đều lặng đi, không có tiếng reo, không có pháo chào mừng, chỉ có những đôi mắt nhìn xa, nơi quá khứ và hiện tại đang hòa vào nhau. 10 giờ 40 phút, bản báo cáo cuối cùng được truyền về đất liền. Chiến dịch kết thúc, lực lượng tìm kiếm cứu nạn hoàn tất nhiệm vụ. Khu vực được phong tỏa đã mở lại cho tàu dân sự di chuyển. Cục khí tượng thông báo gió giảm, sóng hạ. Biển lại yên, nhưng chẳng ai còn thấy nó, giống như trước nữa. Trên tàu chỉ huy, Đại tá Lê Minh Quân đứng nhìn mặt biển trải dài đến vô tận. Ông yên lặng hồi lâu, rồi nói khẽ, chúng ta không thua, nhưng cũng không thắng. Chúng ta chỉ giữ được con người. Câu nói ấy lan đi trong radio nội bộ. Ai nghe cũng cảm thấy tim mình nặng trĩu. Bởi họ hiểu, trong chiến tranh hiện đại, không có chiến thắng tuyệt đối, chỉ có những người giữ được lòng người. Những lá thư đầu tiên được ghi vội, ai cũng viết về điều duy nhất họ còn nhớ rõ. Ánh đèn trực thăng giữa mưa, bàn tay chìa ra kéo người lạ lên xuồng, và khoảnh khắc hai lá cờ bay song song. Từ đất liền, những đoàn tàu tiếp tế bắt đầu khởi hành. Trên cầu cảng, người thân đứng chờ, không ai nói gì, chỉ nhìn về phía nam. 11 giờ, nắng lên, biển lấp lánh như được rửa sạch sau một đêm dài. Những con hải âu đầu tiên quay lại, xà xuống làn nước lặng, trao liệng quanh những con tàu đang neo. Ở trung tâm chỉ huy, tín hiệu sóng đã thông suốt, hệ thống radar quét ổn định, không còn nhiễu. Tất cả quay lại nhịp bình thường, nhưng trong lòng ai cũng biết, có những điều sẽ không bao giờ trở lại như trước. Khi mặt trời đứng bóng, đoàn tàu rời khu vực. Trên bùng, các chiến sĩ cúi chào mặt biển, như chào những người đồng đội đã nằm lại. Sóng vỗ nhẹ, gió mang theo tiếng cờ bay phần phật. Xa xa, hai màu cờ, đỏ và trắng, vẫn tung bay cùng nhau, phản chiếu dưới ánh nắng như hai dải sáng giao thoa. Biển đã yên, nhưng ký ức ấy sẽ còn mãi, như một lời nhắc rằng, giữa bão tố và tro tàn, điều còn lại không phải là sức mạnh của thép,
mà là sức mạnh của con người. Đó là toàn bộ hành trình, một đêm dài giữa biển khơi, nơi con người đã vượt lên trên cả sắt thép và khói lửa. Có thể những con tàu đã chìm, có thể sóng gió sẽ còn trở lại, nhưng tinh thần kiên cường và lòng nhân hậu của những người lính biển thì vẫn sáng như ngọn đèn không bao giờ tắt. Nếu bạn thấy câu chuyện hôm nay chạm đến trái tim mình, hãy để lại một bình luận phía dưới cho tôi biết cảm xúc của bạn nhé. Một lượt thích, một lượt chia sẻ sẽ là nguồn động viên rất lớn để tôi tiếp tục kể ra những video thấm đẫm tinh thần Việt Nam, nơi lòng can đảm và lòng người luôn song hành giữa biển rộng. Cảm ơn bạn đã xem đến cuối cùng. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo.